dù ta qua con phố dài. Chúng ta chắc về ngày mai sau, và anh cũng không hề muốn rằng mình xa nhau đâu. Những mà tình yêu hôm qua được đâu bằng nỗi đau lớn đâu. Thời gian không cho hai ta lựa chọn yêu thương, đừng bắt anh nơi đây ghi chặt nỗi nhớ đã quá rồi. Chỉ còn một chút hương ngày đó, chỉ còn một chút hương ngày đó. Anh dễ làm kỷ vật để giày vò nhau, được không? Ta sẽ lại tay trong tay dẫu cho niềm tin từ anh em đã đi lạc mất từ lâu. Nếu hạnh phúc là thứ gì đó giản đơn ngọt thanh mà anh từng nếm thì đừng ép anh phải từ bỏ. Nếu đau thương là chút vị giá thì thay vì nhà anh đã ăn hết đi, anh mạnh mẽ hơn cũng từ đó. Chuyện đôi ta anh đọc đến chương cũ nhưng không hiểu rõ, nó đành phải đọc lại. Anh biết trong tình yêu nguyên tắc là được đổi, anh mệt rồi em chạy đi, anh ở đây thôi. Anh đâu biết chắc chuyện mai sau, anh chẳng có chuyện gì để giấu. Em không thể cứ có lá bằng vài câu lên trên xe rồi anh lần này chẳng thấy về nực cười. Nơi đây anh gọi là nơi cũ dù biết mọi chuyện từ em là mấy đuổi. Anh như tình cờ từng có lập trong hồi niệm muốn đi tiếp nhưng không thể, nó đã chẳng nghĩ thấy thế. Anh lần người mưa để tìm lại vài dòng tâm sự anh viết ở đầu bài. Họ nói anh đi tìm em nhưng đâu phải, những cái gây chịu mưa giờ đây đã phôi phai. Họ trao em